Alright, xin chào tất cả mọi người. Cảm ơn mọi người đã đến với vòng tay cha mẹ Việt tối hôm nay. Chúng ta rất là hân hạnh mời được tiến sĩ Bernard from trường Berkley. Tối hôm nay thì cổ sẽ nói thêm về cái đề tài là âm nhạc dành cho các em khuyết tật, cũng như là một số chương trình mà trường Berkley có cho các em khuyết tật để chúng ta cũng có thể xem xét cho các gia đình, cho các con, và cũng như là cho các em nào có cái hứng thú hoặc là cái niềm đam mê âm nhạc mà muốn đi vào cái ngành đó để hỗ trợ cho các con khuyết tật sau này đó, thì cổ cũng sẽ giới thiệu thêm về những cái chương trình như vậy ha. So, Dr. Bernard, thank you so much for your time being here with us tonight. And we really appreciate your time and your sharing your expertise and infusing the passions of music for people with disabilities. So the stage is yours. If you can do a quick introduction of who you are and why you go into the field of music and also disability and autism. And then we can open up for the PowerPoint and we can start from there. Thank you. I want to thank you for inviting me. It's a very good pleasure to be here. It's a delight to be with people who want to talk about something I'm very passionate about. So, tôi cũng rất là vui là được mời tới với cộng đồng Việt của mình, và đó cũng là cái niềm đam mê của tôi. Tôi rất vui khi mà tôi có thể tới để chia sẻ những cái niềm vui về âm nhạc mà một cái đề tài mà tôi rất là thích. Excellent. So, my name is Dr. Rhoda Bernard, and my job is that I am the managing director of an organization called the Berkley Institute for Arts Education and Special Needs. Tên tôi là Rhoda Bernard, là tiến sĩ. Thì chức danh của tôi là giám đốc của một cái chương trình ở trường Berkeley. Chương trình đó gọi là cái chương trình nghệ thuật và các nền giáo dục đặc biệt cho các con. We are a separate organization under the Berklee College of Music umbrella, and our mission is to increase opportunities for people with disabilities to participate in the arts and arts education. Thì cái chương trình của chúng tôi đó là một cái chương trình nằm trong cái nhánh của trường âm nhạc Berkeley. Thì cái nhiệm vụ cũng như là cái niềm tin của cái chương trình của chúng tôi đó là khuyến khích và động viên cho tất cả các em khuyết tật cũng như là các em mắc hội chứng tự kỷ có thể có cái cơ hội tham gia những cái chương trình nghệ thuật cũng như là giáo dục về nghệ thuật nói chung. There will be more information about my institute later in the presentation, but a little bit about myself. I am a singer and a pianist. I specialize in jazz music and in Jewish music in Yiddish and Hebrew. Bản thân tôi, tất cả những chương trình thì chúng ta sẽ được nói trong cái bài diễn văn của bài trình bày của tôi sau này. Nhưng một chút về tôi thì tôi vừa là ca sĩ, vừa là người chơi đàn piano. Tôi cũng cái dòng nhạc mà tôi thích đó là cái dòng nhạc jazz. Tôi cũng chơi nhạc cho cái người Hồi giáo cũng như là người Yiddish. And in my doctoral studies, I focused a lot on how best to prepare the next generation of arts teachers. And in my first job after completing my doctorate, I was the chair of graduate music education at Boston Conservatory. Thì trong cái quá trình mà làm cái tiến sĩ đó, thì cái đề tài chính của tôi tập trung vào là làm thế nào mà chúng ta có thể chuẩn bị cho tất cả các em sinh viên ra trường trở thành những cái người thầy cô giáo tốt trong cái ngành giáo dục hội họa nói chung. Sau khi tôi tốt nghiệp bên ngành tiến sĩ này thì cái nhiệm vụ của chúng tôi đó là quản lý cái chương trình thạc sĩ ở cái trường Boston Conservatory chuyên về âm nhạc cho các con. And my job was to design and lead graduate programs to train people to be music educators. And in that work, I developed partnerships with lots of different organizations, including partnerships that worked with people with disabilities. And my students would provide music education for those individuals at their schools.
Thì trong cái quá trình mà tôi làm việc ở trường Boston Conservatory đó, thì nhiệm vụ chính của chúng tôi là thiết kế tất cả những chương trình giảng dạy cho các em sinh viên trong cái bậc thạc sĩ này, giúp cho các em có thể hỗ trợ cũng như là biết cách làm sao để có thể dạy cho các em học sinh, kể cả các em học sinh khuyết tật. Thì trong cái quá trình mà tôi thiết kế những cái chương trình học dạy, thì các em học thạc sĩ của chúng tôi, các em học sinh mà tham gia cái chương trình thạc sĩ của chúng tôi đó, thì các em là người tham gia và hỗ trợ tất cả các chương trình âm nhạc cho các em khuyết tật nói chung. This eventually led to our developing our own programs in arts education for people with disabilities, and they've grown and grown, as we'll talk about later, to now where, since Berklee College of Music and Boston Conservatory legally merged in 2016, we have had this Institute for Arts Education and Special Needs. Và cũng chính từ cái tiên phong cái chương trình mà tôi có trong cái thời gian đó đó, thì cái chương trình về nghệ thuật cũng như là cái chương trình giáo dục cho trẻ khuyết tật đã lớn mạnh nhiều hơn. Thì chúng ta sẽ nói thêm về cái chương trình này. Nhưng sau cái thời gian mà trường Đại học Berkeley cũng như là trường Boston Conservatory hòa nhập lại hợp pháp đó, từ năm 2016 đó, thì chúng tôi đã thành lập một cái chương trình riêng của chúng tôi, là một cái viện hỗ trợ, gọi là một cái viện nghệ thuật và chương trình giáo dục đặc biệt, chuyên đào tạo cho các em sinh viên cũng như là các em có cái nhu cầu phát triển về âm nhạc, cũng như là có cái niềm tin cũng như là niềm đam mê về hỗ trợ cho những cái em khuyết tật nói chung. So what I'd like to do is start the presentation, and you'll learn a whole lot more about what it is to have music in the lives of people with disabilities, and what we know and why that's important, and then a lot about our work, including some wonderful videos of performances. Và chúng ta sẽ bắt đầu cái buổi nói chuyện tối hôm nay, thì chúng ta để đi sâu hơn vào cái lý do tại sao âm nhạc lại có những cái vai trò như thế nào và dành cho các em khuyết tật nói chung, và tất cả những cái chương trình mà hỗ trợ cũng như là cái chương trình mà chúng tôi đã có trong cái viện nghệ thuật cũng như là giáo dục đặc biệt tại trường Berkeley của chúng tôi. Trong cái chương trình tối hôm nay chúng ta cũng sẽ có rất là nhiều cái buổi biểu diễn âm nhạc do các em sinh viên khuyết tật trình bày ha. So I will share my screen. And this is the monolingual version, but the bilingual version, the PDF was sent to you all in the chat for this meeting. Thì cái chương trình mà tôi chỉ trên màn hình hiện bây giờ đó là cái chương trình chỉ bằng tiếng Anh thôi. Cái bản song ngữ đã được gửi cho các anh chị qua trong ô chat box á, thì nếu mà anh chị có thể download trở lại, tải xuống từ cái ô chat của mình á, để mình có thể theo dõi chung ha. So I want to start with a short video about one of our students whose name is Teresa. Tôi muốn bắt đầu buổi nói chuyện tối hôm nay bằng một cái buổi biểu diễn của một cô học trò của tôi tên là Teresa. Oops, hang on. Didn't work. When Teresa started with me, she was 9 years old. She could play very basic piano melodies, but she had perfect pitch, and she had this amazing ability to play things by ear. I'd be trying to teach her a song from a book, and she would read it and learn it and then play it in 5 different keys. The role of music in her life is totally central. When she was 3 months old, there would be a kid's song playing and her little foot would be beating out the rhythm because she wasn't very good with language. And I would tell her to do something like, go brush your teeth. It would just pass over her. But if I would sing the direction, then she would do it. In talking to her mother, Eileen, she had worked with several other teachers prior, but she seemed to sense the teacher's hesitation for working with Teresa because she's on the autism spectrum. They didn't really have the tools to help her. Rhoda Bernard approached me saying that she was starting this program for students on the autism spectrum, and I had been interested in learning more about that population of students. I know that it's a growing population and it's a population that is underserved. I am absolutely privileged to be creating a community here at Berkeley of dedicated musician, artists, educators, scholars who are devoting their life to this work.
Teresa is a terrific story of transformation and joy. It's been wonderful to celebrate her work in particular over the many years she's been studying with Rachel. Over the years, she's gone from playing melodies in Alfred's Basic Piano Method Book 1 all the way up through Liszt and Chopin and Gershwin. That goes hand in hand with her behavioral ability. When she was 9 and 10, she needed an incredibly detailed schedule. Socially, she wouldn't speak very much. Now she'll speak to me in complete sentences. She can answer direct questions. She's able to make eye contact with me. She's able to reciprocate questions, to ask me how I'm doing. It's been a huge development. Rachel is an extremely generous person, and the thing that is the best thing is that she believes in Teresa. She's ambitious for her sake. Rachel and I are part of this family of music. I've known her for almost half of her life and have seen her grow up. It's a relationship that's really special to me. We're bound together. Music has changed me. Do you want to translate that? Yeah, I will do the quick translation. All right, I'm just trying to see my. Okay, thì đây là cái câu chuyện của cô bé Teresa. Thì cô bé Teresa 9 tuổi, hồi đó là 9 tuổi lúc mà bắt đầu cái chương trình đó. Thì cô bé này nó có một cái khả năng nghe, lắng nghe, một cái tai nghe rất là tốt, và từ cái tai nghe đó nó có thể chơi âm nhạc rất là giỏi. Thì trong những cái buổi đầu tiên khi mà con nó còn nhỏ đó thì cháu nó không có nói được nhiều, thì cái người mẹ của con cảm thấy là cháu không có phát triển ngôn ngữ, cho nên là bà giúp cho cháu cũng như là giao tiếp với cháu bằng cách là hát. Ví dụ như là biểu cháu làm cái gì đó thì nói bình thường thì cháu không có làm, nhưng mà khi mà bà hát thì cháu tự động cháu đi làm cả hết. Ví dụ như là biểu cháu đi đánh răng, nhưng mà bà hát cái giọng nói như vậy thì cháu nó sẽ đi làm cái chuyện đó. Khi cái người mẹ này người ta cũng cố gắng là làm mọi thứ để hỗ trợ cho các con, nhưng mà cái khó đó là vì cháu Teresa cũng có cái hội chứng tự kỷ đó, cho nên là cháu nó không có cái cơ hội cũng như không có cái điều kiện gì để mà có thể học hành giỏi được. Cho nên khi mà tiến sĩ Berkley nói với cô Rachel đó là cô sẽ bắt đầu một cái chương trình này, và yêu cầu hỏi thăm Rachel là Rachel có muốn xây dựng cái chương trình này hay không, thì Rachel trong cái thời gian đang học và cô cũng rất là muốn hỗ trợ các em bị tự kỷ, và cũng biết rằng là các em bị bệnh tự kỷ thì không có được hỗ trợ nhiều cái dịch vụ đó, cho nên cô mới sẵn sàng đồng ý với tiến sĩ Berkley để hỗ trợ cho cô bé Teresa này. Thì cô rất là vui, bởi vì trong suốt cái quá trình mà cô Teresa và cô Rachel làm việc chung với nhau đó, thì cái khả năng âm nhạc sẵn có của cô bé cũng như là cái sự kiên nhẫn của cô Rachel đã giúp cho Teresa từ việc là không có nói được tiếng nào mà cô có thể nói được, giao tiếp được và có những cái câu hỏi qua lại với cô Rachel cho tới bây giờ. Thì cái câu chuyện giữa cô Teresa và cô Rachel đó là vì cái sự kiên nhẫn cũng như là cái niềm tin mà cô Rachel có trong Teresa đã tạo ra được cái thành công của cô Teresa. Thì Teresa học rất là nhiều từ cái quyển sách piano rất là đơn giản ban đầu, sau đó cô cũng có thể chơi những cái bài piano rất là phức tạp liên quan tới những cái nhạc sĩ nổi tiếng như Chopin này nọ ha. Thì Dr. Bernard cũng có cái nói chuyện trong cái buổi học này, đó là cổ cảm thấy rất là tự hào khi mà cổ thiết lập được cái chương trình này cho các em khuyết tật và các em mắc hội chứng tự kỷ nói chung. Cổ cảm thấy rất là tự hào bởi vì cổ đã xây dựng được một cái cộng đồng của rất là nhiều người nhạc sĩ, nhiều người nghệ sĩ, cũng là nhiều người nghiên cứu về giáo dục cũng như là ngành học mà họ rất là chuyên sâu cũng như là có nhiều cái đam mê để hỗ trợ cho các con khuyết tật nói chung. Thì người mẹ của Teresa cũng có chia sẻ đó rằng là cô rất là cảm ơn tất cả những cái chương trình của Dr. Bernard đã xây dựng, cũng như là cảm ơn cô Rachel, bởi vì sau một thời gian khi mà Rachel cũng như Teresa làm việc với nhau thì họ có một cái mối quan hệ rất là thân thiện. Và bản thân của Teresa cũng nói rằng cũng chính là vì cái âm nhạc mà cô đã trưởng thành, và cô nói âm nhạc chính là cái cuộc sống của riêng cái bản thân cô Teresa. Wow. So we will step back first and think about music and young people with disabilities. And I encourage you, if you want to look at the dual language slides, this is a good time to start doing that. Thì chúng ta sẽ dừng lại một chút xíu để chúng ta phát hiện cũng như là nghiên cứu thêm một chút xíu về tất cả những cái âm nhạc có hữu ích như thế nào cho các em thanh thiếu niên trẻ bị khuyết tật ha. Thì trong thời gian này tôi cũng khuyến khích là các anh chị có thể mở cái bài giới thiệu bằng song ngữ mà chúng ta đã gửi trong cái ô chat đó, để các anh chị có thể theo dõi cùng thì dễ dàng hơn.
So music is a very powerful activity, and for some people with disabilities, it can be a very powerful activity. Researchers have some guesses about why that might be. Music organizes sound into patterns. And for some people with disabilities who can experience sensory overload or sensory sensitivity, to have sound that is organized and to have predictability and structure can be very, very appealing. Thì khi mà chúng ta nói về âm nhạc đó thì âm nhạc có thể là một cái công cụ rất là mạnh mẽ, nó hữu ích rất là nhiều cho các em, khuyết tật nói chung. Bởi vì khi mà chúng ta nói tới âm nhạc đó thì âm nhạc nó có thể tạo ra một cái tổ chức ra thành những cái âm thanh đó thành những cái biểu mẫu, những cái biểu tượng giống nhau. Cho nên khi mà các em mắc hội chứng tự kỷ đó, rất là nhiều cái nhà nghiên cứu người ta không biết là làm thế nào mà âm nhạc nó lại cái ảnh hưởng nhiều cho tới các em khuyết tật, thì người ta mới phát hiện được rằng là ngay cả các em khuyết tật khi mà các em có những cái hội chứng về giác quan này đó, gặp khó khăn trong cái vấn đề giác quan đó, khi các em nghe nhạc thì vì chính âm nhạc nó tạo ra những cái biểu mẫu như vậy thì nó có thể hỗ trợ cho các em khuyết tật để các em có thể theo được và phát triển ngôn ngữ được, cũng như là cảm nhận được cảm nhận được cái âm nhạc theo cái cách đó, bởi vì theo cái bộ não, theo cái cấu trúc của các em và âm nhạc nó có thể tác động. Another important aspect of music is that for some students with disabilities, where other aspects of school can be difficult, music can sometimes be an area of great success and a place where some of our students with disabilities can really shine. Thì có rất là nhiều em khuyết tật thì các em sẽ gặp nhiều khó khăn trong cái vấn đề học thuật tại trường. Tuy nhiên có nhiều em cũng có thể phát triển cái niềm đam mê của mình qua âm nhạc. Thì với âm nhạc thì các em cũng có thể thành công hơn, và một số em chính vì âm nhạc mà các em cũng có thể là sáng chói hơn trong cái mảng đó. So there have been what are called functional MRI studies that focus on how brain activity is measured based on where blood flow in the brain happens. And they've done studies with people having music present, and music, even engaging in it as a listener, but especially if you're making music, lights up our entire brain. Our entire brain becomes active, and particularly the area that's called the corpus callosum, which is the area of bridging between the two hemispheres. So music optimizes our brain function. Thì có một cái nghiên cứu bằng cái việc chụp cái hình não bộ đó, thì trong cái quá trình chụp cái hình não bộ thì người ta có những cái hoạt động diễn ra cùng một lúc cho cái người, khi mà người ta chụp não bộ đó người ta lắng nghe âm nhạc. Thì khi mà người ta lắng nghe âm nhạc thì cái người đó người ta có thể nhìn thấy được là toàn bộ cái não bộ của cái người mà đang chụp hình não bộ này đó thì sáng trưng lên hết. Thì chính vì cái đó nó có thể tạo được kết nối tất cả những cái neuron ở trên não lại chung với nhau, thì nó tạo ra là cảm thấy rằng là chính vì cái âm nhạc đó mà nó có thể kích thích cái bộ não phát triển tốt hơn. Another aspect that's very important is how music affects our biofeedback mechanism. So there have been studies that people's heartbeats actually sync up to the tempo of the music. Choruses have heartbeats that sync up among the members, and their breathing, their respiration becomes one. This is a concept called entrainment, when our bodily biofeedback rhythm ends up in sync with the rhythm of music. And it can be very, very appealing for all of us because of that. Về cái mảng này thì cô dùng rất là nhiều cái thuật ngữ mà On có thể không có dùng hết được đó. Nhưng mà một cái nghiên cứu khác người ta cho thấy được rằng là khi mà mình có âm nhạc thì âm nhạc nó có thể có tạo được những cái ứng dụng về cái cơ thể, cái cơ địa hoặc là cái cơ quan sinh học trong cái cơ thể của mình mà có thể ảnh hưởng. Có nghĩa là khi mình nghe âm nhạc thì nó có thể tạo cho những cái cho những cái nhịp tim của mình thay đổi, cũng như là những cái hơi thở thay đổi. Có nghĩa là khi chúng ta nghe âm nhạc thì toàn bộ cái gọi như là cái cơ địa sinh học của mình cũng có thể thay đổi. Cho nên chính cái đó cũng là một cái mà ảnh hưởng rất là nhiều, mà họ thấy được rằng là cái ích lợi của âm nhạc trong cái việc hỗ trợ cái cơ thể của mình như thế nào. Music is wonderful
for anxiety. And anxiety is on the rise with everyone, of course, in our society, but individuals with disabilities experience a great deal of anxiety just because our world is not designed to make things safe and to make things accessible. And so if you're a person with a disability, there's a lot to be anxious about on a daily basis. The ebb and flow of music, the swelling and the pulling back, the different dynamics of music can be wonderful ways to calm anxiety. Thì một cái ích lợi nữa của âm nhạc đó là chính vì âm nhạc nó có thể giúp cho chúng ta trong cái việc giảm thiểu đi những cái sự hồi hộp, bởi vì đối với cái người khuyết tật á, trong cái xã hội của chúng ta này gặp rất là nhiều khó khăn, lúc nào cũng hồi hộp, bởi vì là cái xã hội, cái môi trường bên ngoài nó không có được tạo ra được một cái cách dễ tiếp cận cho người khuyết tật đó, cho nên cái người khuyết tật lúc nào người ta cảm thấy hồi hộp, cũng nào cũng thấy khó khăn cả. Cho nên những cái giọng điệu cũng như là những cái thanh âm trong âm nhạc nó cũng có thể giúp cho chúng ta coi như là có thể giúp cho con người ta có thể bình tĩnh hơn, có thể giảm đi cái sự hồi hộp đó để người ta có thể tập trung tốt hơn trong cái môi trường xung quanh của mình. Music can also affect our mood. If you play upbeat music, it can put you in a happier mood. If you play calming music, it can put you in a more relaxed and calm mood. And that's something that can be very, very powerful for people with disabilities. Một cái ích lợi nữa của âm nhạc đó là khi mà chúng ta có âm nhạc, chúng ta mở âm nhạc đó thì nó ảnh hưởng rất là nhiều tới cái tâm thể của nói chung của mình, có nghĩa cái thể trạng nói chung của mình. Nếu mà mình mở nhạc mà có những cái beat là cao một chút xíu á, thì cái tinh thần của mình cũng phấn khởi lên một chút xíu. Mình mở nhạc nhẹ nhẹ một chút xíu thì nó cũng làm cái tinh thần của mình thoải mái hoặc là nhẹ nhàng một chút xíu. Cho nên chính vì vậy âm nhạc cũng có cái hữu ích rất là lớn trong cái cuộc sống của người khuyết tật. Music also provides social opportunities. People make music often together. And so rehearsals, ensembles, concerts, or even if you're a solo performer, performing for others or getting to know your teacher or other students who are studying, there's a lot of social opportunities that music can provide. Âm nhạc cũng có thể tạo ra rất là nhiều cái cơ hội giao tiếp xã hội khác nhau. Ví dụ như là trong cái quá trình chúng ta tập luyện hoặc là chúng ta biểu diễn thì chúng ta cũng có cái cơ hội để tiếp xúc với nhiều bạn bè khác nhau. Hoặc là mặc dù khi chúng ta chơi âm nhạc một mình hoặc chúng ta biểu diễn cho người khác xem thì đó cũng là cái cơ hội để chúng ta có thể có và tiếp cận được với những cái người khác. Thì chính âm nhạc nó có thể tạo dựng ra nhiều cái cơ hội này để chúng ta có thể có thêm cái tiếp cận và tạo cái môi trường để chúng ta có nhiều cái khả năng giao tiếp xã hội lớn hơn. There is a connection between music and language, which is a big area of interest among researchers. Bit of research that's been done with the connection between music and language is particularly interesting, and I think also for us here at this meeting. It's called melodic intonation therapy, and it is being investigated by Gottfried Schlaug in his lab at Beth Israel Deaconess Medical Center, and they've been doing a number of studies for decades now. And melodic intonation therapy is a one-to-one therapeutic intervention where there's a therapist and a client over an extended period of time. And they work with people who either never developed language or stroke victims, for example, who had language and lost the language in the stroke. And they start with humming, and then they go to nonsense vowels, just different pitches on vowels, and eventually to syllables, and eventually to words. And over an extended period of time, there are many examples of people who have regained speech or developed speech for the first time based on this therapeutic approach. Thì có rất là nhiều cái nghiên cứu người ta muốn khám phá nhiều hơn về cái lợi ích của âm nhạc. Thì một cái mảng mà người ta có cái quan tâm rất là lớn đó là âm nhạc liên quan tới cái vấn đề phát triển ngôn ngữ như thế nào. Thì một cái trị liệu mà người ta gọi đó là cái melodic intonation therapy, đó là một cái trị liệu dựa theo cái âm nhạc nói chung. Thì cái chương trình này được nghiên cứu bởi cái người tiến sĩ ở một cái trường đại học y khoa. Thì người ta đã nghiên cứu tất cả cái chương trình này trên nhiều thập kỷ nay rồi. Thì cái chương trình cái trị liệu này đó là một cái người nhạc sĩ
làm việc với một bệnh nhân, thì cái mô hình này có thể làm việc không chỉ là những cái người bị mất ngôn ngữ vì những cái bị tai biến hoặc là người khuyết tật nói chung, thì sau một cái thời gian rất là dài người ta tiếp tục làm việc giữa âm nhạc và cái người bệnh nhân đó. Ban đầu người ta chỉ là humming thôi, giống như chỉ là đưa ra những cái âm thanh bình thường, rồi sau đó là những cái âm mà không có ý nghĩa gì cả. Rồi sau một cái thời gian dài nhờ tác động của âm nhạc cũng như là cái trị liệu đó, thì những cái người mà bị bệnh bị tai biến mà mất ngôn ngữ hoặc là những cái người khuyết tật đó, thì người ta đã phát triển được cái lời nói cũng như là ngôn ngữ trong cái lần đầu tiên của mình. Thì sau rất là nhiều cái nghiên cứu cũng như là những cái tài liệu mà người ta đã chứng minh đó, thì người ta thấy được rằng là cái âm nhạc nó có cái gắn nết rất là nhiều cho cái vấn đề phát triển ngôn ngữ của người khuyết tật nói chung, hoặc là những cái người mà mất ngôn ngữ do những cái hội chứng cũng như là những cái biến chứng khác về não. So next we will look at some lingering questions in the research about music and people with disabilities. The first is about prodigies. So they're still researching what happens in the brain of a person who is a musical prodigy. And I don't have to tell you that there is a big misconception in the general society that if someone has a disability, they are automatically a prodigy in something. Now, thì có một chúng ta muốn nói that is crazy. We all know this. Thì ngoài tất cả những cái nghiên cứu mà chúng ta đã trao đổi đó, thì cũng còn một số cái câu hỏi mà lây ấn ở đây để chúng ta đặt câu hỏi là làm thế nào mà âm nhạc có thể ảnh hưởng như thế nào với cái người khuyết tật nói chung. Thì một cái hiểu lầm mà thường hay xảy ra đó là cái khả năng âm nhạc mà thần đồng đó, thì nhiều người ta cho rằng là tất cả những người khuyết tật người ta cũng có thể là có những cái khả năng thần đồng nào đó, thì có những cái kỹ năng, chẳng hạn như là người ta nói rằng là tất cả những người khuyết tật người ta đều có thể là có khả năng chơi một cái kỹ năng hoặc là chơi âm nhạc nào đó. Another thing that we're trying to learn in the research is how perfect pitch and musical memory work in the brain. Okay. So some individuals have what is called perfect pitch. One in every 10,000 humans has it, where a pitch of any kind can be played and someone can recognize it and immediately know what the sound is named. Yeah, Doctor, can I stop real quick? Because of the complexity of some of the terminology here, and then because we don't do the video now, could you mind if you can open the bilingual one so that family can follow the Vietnamese at the same time? And then whenever you have the video, you can turn on. I'd have to go to the chat to get it. I don't. It's in your email, if you don't mind. Okay, then I'd have to stop the share. Hold on. If you don't mind. Thank you so much, Ma. Yeah, because I realize that some of this is harder. It's going to take me a bit. Yeah, that's okay. Yeah, we can wait. Very much appreciated, Dr. Bernard. Thank you so much. That's really helped our parents. Yeah, thank you, Mai. Yeah. Sorry for I didn't realize of that. Yeah, no, it's great. I didn't think of that. That'll make your life a lot easier. Definitely. I can. It's not opening just yet. No. Okay, let me get it. That's what we're here for them. Let me get it to the right page. Yeah, it's okay. We can, take some time just to get it. So let me go back and share. That's awesome. Thank you. Yeah. Các anh chị bây giờ mình mở cái hồ sơ có tiếng Việt nha. Okay. And let me get to slideshow. Whoops. That's awesome. Current slide. So this is where we are. Yeah, great. Okay. Yeah, that's awesome. If you don't mind, if you can repeat the second one. So one area that is still being researched is how perfect pitch and musical memory work in the brain. The ability to hear a note or many notes and recognize them instantly and remember music really well is something that researchers are still trying to understand how it works. Một cái mảng thứ hai đó mà nhiều cái người nghiên cứu người ta đang cố gắng làm đó là xem thử là cái trí nhớ về âm nhạc cũng như là cái thanh âm nó diễn ra như thế nào, cái khả năng mà các em có thể nghe một cái âm nhạc và có thể lặp lại được hoặc là nhớ được những cái âm nhạc đó và có thể chơi lại được đó, thì cái đó là một cái mảng mà nhiều cái nhà nghiên cứu hiện bây giờ người ta đang tập trung vào để tìm hiểu thêm tại sao là các em lại có cái khả năng như vậy, hoặc là làm thế nào đó mà những cái người mà có những khả năng như vậy người ta có thể dùng cái âm nhạc để có thể phát triển được tất cả những cái thanh âm của mình.
researchers are still trying to figure out how music, speech, and language play out in the biology of our brains, where they overlap and where they're different. Một cái nữa mà người ta đang cố gắng nghiên cứu để tìm hiểu thêm nữa đó là làm thế nào mà âm nhạc nó có cái phản hồi như thế nào trong cái cơ địa cũng như là những cái phát triển tâm sinh lý của con người nói chung. And finally, researchers are trying to pinpoint which aspects of music make it so powerful for us. I do think that the research that talks about patterns and organization is definitely part of it, but I don't think that's the whole picture. Thì một cái nghiên cứu nữa người ta cũng muốn phát hiện rõ hơn đó là những cái mảng nào trong âm nhạc mà có thể rất là mạnh mẽ, có thể là những cái mẫu biểu cũng như là cái cách tổ chức của âm nhạc nó có thể hữu ích cho các em. Nhưng mà theo tôi thì tôi nghĩ cái đó cũng chỉ là một phần thôi chứ không phải là toàn bộ trong cái niềm cái ứng dụng cũng như là cái lợi ích của âm nhạc dành cho cái người khuyết tật nói chung. So in my work at Berkeley, we have three main areas of work that we do, which are on our website here. We'll go from the bottom up. So at the bottom is about our professional development programs for teachers and others in the field, helping to train people on how best to support and educate artists to better reach all people with disabilities in arts education. Thì trên cái màn hình anh chị có thể nhìn thấy đó là 3 cái chương trình chính của cái viện nghệ thuật về viện giáo dục nghệ thuật cũng như là cho các em học sinh có nhu cầu đặc biệt. Thì chúng ta sẽ đi từ bên dưới lên. Thì cái chương trình đầu tiên mà chúng ta nói ở đây đó là phát triển về chuyên môn. Thì cái chương trình này chúng ta hỗ trợ cho tất cả các thầy cô giáo cũng như là cái nhà giáo dục có những cái phương pháp làm thế nào để có thể hỗ trợ tốt cho những người khuyết tật ở tất cả các mảng khác nhau để họ có thể tham gia tốt cũng như là nhận được những cái sự hỗ trợ tốt cho tất cả các em khuyết tật ở tất cả các dạng. Going to the middle now, we offer the only of their kind academic programs in music education and autism in the world. We have a master's degree and a graduate certificate at Berkeley that are the only programs of their kind in the world. Cái chương trình thứ hai đó là một cái chương trình về học thuật. Thì cái chương trình này chỉ là một cái chương trình duy nhất trên toàn thế giới mà chúng ta đã tạo mà viện ở Berkeley của chúng tôi đã tạo ra. Thì cái chương trình này đào tạo cho các em học tốt nghiệp ra thạc sĩ cũng như là có một cái bằng chuyên môn về cái ngành tương tự với cái bằng thạc sĩ ở đây. Thì như các anh chị đã biết thì cái chương trình này là một cái chương trình duy nhất trên toàn thế giới. And finally, and most relevant for our conversation, we have direct service programs that are arts education programs in music, dance, and theater that reach about 250 individuals with disabilities ages 3 to 93 every week. Cái chương trình một cái chương trình mới mà nó có thể phù hợp với tất cả với các phụ huynh của mình ở đây đó là cái chương trình giáo dục trực tiếp dành cho tất cả các người khuyết tật nói chung. Thì cái chương trình này hiện bây giờ là nó có thể có âm nhạc, cái chương trình khiêu vũ cũng như là chương trình nghệ thuật hoặc là kịch họa này đó. Thì cái chương trình này chúng tôi phục vụ trên 250 em tuổi từ 3 cho tới 93 tuổi và tất cả các chương trình này đều là cái chương trình trực tiếp dạy cho các em sinh viên cũng như là tất cả các em có nhu cầu học âm nhạc cũng như là khiêu vũ cũng như là kịch. So here's another video, so I have to stop the share and reshare. We'll get this. It's all good. Really amazing all accommodation does you have here. Let me just find it here so that I can be ready for it here. And then I'm going to go back. Thank goodness we have this technology. Right. And then I'm going to silver lining that we can multiplay with all of this, right? And let me move this for a second. Come on, there we go. And here's the next video, a little bit about our work. There are hundreds of thousands of people with disabilities who love the arts and who need to be seen and heard and nurtured and accepted.
We believe that arts education opportunities are super important for everybody in their lives. We've worked with many students that have sung for the first time in our class, have spoken for the first time in our class, have taken first steps in our class. It's been a really rock star journey, I'm not gonna lie. I have had kids in this class who can't say a word to me, but as soon as the hello song starts, they are matching pitch, they're inserting kids' names that they know. How can I meet those kids where they are? By trying to enter their realm. As parents of a kid with special needs, it's always this stress that they're going to be able to be independent, that they're going to be able to survive. To see that transform in what we see when he's performing, it's like, this is it. This is what really makes him a person. When we began our work in 2007, we launched just private music lessons with individuals with disabilities, with autism, studying with graduate students from Boston Conservatory who received a lot of training and support. That led to first of their kind graduate programs in music education and autism. My graduate students have skills that I've never seen in music educators before. They have the ability to create an education in a world for students with special needs and autism that is cutting edge. By creating an institute, the Berkley Institute for Arts Education and Special Needs, it allows us to expand our programs beyond autism to other disabilities, and also to expand our work beyond music to other art forms. It's been demonstrated scientifically that the arts are good for people. The arts help people do whatever it is they do better. The Institute is a fantastic addition to the work that we do. This institute is demonstrating that people on the autism spectrum and with other special needs can learn. In doing so, we're often finding unexpected talent. When Teresa started, she was 9 years old. She wouldn't speak very much. She could play very basic piano melodies, but she had perfect pitch. And now, to see her as a teenager, she'll speak to me in complete sentences, she can answer direct questions, and she's able to make eye contact, huge social development. And no matter how slow the progress is, they keep on believing in the value of that person, regardless of whether they have autism or whatever. Teaching students on the spectrum is challenging in its own way, but it is so rewarding. Even though they may not pursue it as a career when they get older, I feel like I'm sparking a bit more passion. I like to sing and act because it's my passion, especially in the recitals. I still see my son, and then all of a sudden, he's ready for the performance, and then it's like a transformation. He's another person. He doesn't miss a cue, he doesn't miss a note. This is what really drives him. The arts are an indispensable part of everyone's life. We want participation, we want exposure, we want experience. Berkeley provides us with the opportunity to be all of those things in the local, national, and international communities. I would recommend this program to anyone, even if you don't think that they have a love for the arts. Maybe that's what you need to do as a first step to find out. You love music, you love the arts, come here. We will embrace you and we will celebrate what you can do. Okay, so now we go back to now we have to stop the share and reshare. Yeah, if you stop and then I will try to translate us, and then I'm trying to be able to do all if I can. So let's see where where I am. Thì cái chương trình này cô nói cái đoạn phim mà mình vừa mới xem đó, thì nó nói về cái chương trình tại trường đại học Berkeley, về cái việc này người ta đã đưa ra như thế nào. Thì tất cả những cái em mà tham gia cái chương trình này đó, thì sau khi một thời gian tham gia cái chương trình ở cái viện nghệ thuật cũng như là tự kỷ, thì các em đã nói lần đầu tiên, phát hiện những cái âm thanh lần đầu tiên, cũng như có cái khả năng giao tiếp lần đầu tiên. Thì đó cũng là một cái chương trình, một cái niềm vui mà cái viện này đã tạo ra. Thì trong cái viện người ta ban đầu với cái sự thành công khi mà các em chỉ dạy, ban đầu thì người ta chỉ dạy cho các em mắc hội chứng tự kỷ thôi, nhưng sau khi một thời gian thấy cái sự thành công đó thì người ta mở rộng hơn cho tất cả các em ở các dạng khuyết tật khác nhau nữa. Rồi người ta cũng mở rộng ra ngoài cái vấn đề dạy âm nhạc, một cái người giảng dạy là các em học sinh trong cái độ là thạc sĩ với một cái người khuyết tật. Thì sau thời gian âm nhạc đó, người ta cũng mở rộng ra là mở rộng thêm giới thiệu thêm cái chương trình khiêu vũ, cũng như là giới thiệu thêm cái phần nhạc kịch cho các em. Thì người ta đã có thêm nhiều và mở rộng thêm nhiều cái chương trình cho các em.
ở cái trung tâm này. Thì sau một cái thời gian thì nhiều cái người thầy cô giáo người ta cũng đã cảm nhận được và người ta cho thấy rằng là cái chương trình ở cái viện này đã giúp cho họ có những cái kỹ năng tốt hơn để trở thành một cái người nhà giáo dục tốt hơn, để trở thành những cái người mà đào tạo cũng như là người nhạc sĩ tốt hơn và kiên nhẫn hơn để người ta hỗ trợ cho những cái người khuyết tật nói chung. Thì một cái người phụ huynh người ta cũng có phát hiện cái người phụ huynh mà một người cha của anh con trai ở trong cái video đó, ông có nói rằng là ông cảm thấy là mới ban đầu thì ông không biết, là ông rất là lo không biết là cái cuộc sống của con mình như thế nào, nhưng sau một thời gian khi mà con mình đi vào trong trường đó cũng như tham gia cái chương trình học này, thấy được là nó có một cái niềm đam mê âm nhạc rất là lớn, thấy được là cái sự phấn khởi của nó khi nó bắt đầu chuẩn bị để nó có thể tham gia biểu diễn, thì ông cảm thấy rất là vui, cảm thấy là cái đánh giá rất là cao về cái chương trình của mình. Rồi tiến sĩ Berkley cũng có nói rằng là trong cái chương trình của chúng tôi thì chúng tôi muốn là tạo tất cả những cái cơ hội để tất cả những cái em, không chỉ là các em khuyết tật cũng như là các em mắc hội chứng tự kỷ có quyền được tham gia, có cái cơ hội để trải nghiệm, có nhiều cái điều kiện để có thể tiếp cận tốt hơn với âm nhạc, và nhờ cái âm nhạc đó có thể giúp cho chúng ta có cái niềm tin. Một cái lời nói của cô bé Teresa trong cái đoạn phim ban đầu đó, thì người mẹ này người ta nói rằng là bà rất là cảm ơn là tất cả những cái thầy cô giáo trong cái viện này người ta đã tin vào tất cả các em khuyết tật này và dành mọi thời gian để giúp cho các em phát triển những cái kỹ năng sống của các em. Thì bà cũng cảm thấy rất là biết ơn về cái chương trình ở cái trường của tiến sĩ Berkley ha. Một số cái người thầy cô giáo khác người ta cũng nói rằng là họ cảm thấy là khi mà họ dạy những cái em khuyết tật cũng như là các em tự kỷ đó, thì cái nghề đó họ cảm thấy là một cái nghề rất là mặc dù lương thì không có, nhưng họ cảm thấy được cái tận hưởng cái giá trị của cái công việc này của họ, và họ nghĩ rằng là có thể sau này họ cũng có thể là không đi đeo đuổi cái nghề này là một cái nghề của họ, nhưng trong cái quá trình mà họ tham gia giảng dạy cho các em khuyết tật thì họ cảm thấy họ học hỏi rất là nhiều. Cái người bố đó người ta cũng có nói rằng là nếu mà trường hợp mà chúng tôi muốn khuyến khích tất cả các phụ huynh khác hãy cùng tham gia, cũng như là nên đăng ký cho các con tham gia cái chương trình này, bởi vì chính người bố đã thấy được cái sự tiến bộ của con mình, của con trai của ông khi mà ông cho con của mình tham gia. Thì tiến sĩ Berkley cũng có nói trong cái chương trình của mình đó là bà khuyến khích tất cả các gia đình cũng là nếu các con có hoặc là không có cái niềm đam mê trong nghệ thuật cũng như là niềm đam mê của âm nhạc, nhưng muốn thử thì nên giới thiệu cho các con vào cái môi trường của chúng tôi, vào cái chương trình của chúng tôi, thì chúng tôi sẽ tạo mọi điều kiện để giúp cho các em và giúp cho các em phát triển, cũng như là tạo điều kiện cho các em có những cái cơ hội để có thể tiến bộ hơn trong cái chương trình học, cũng như là dùng cái âm nhạc đó để hỗ trợ cho các con trong cái vấn đề cải thiện cái chất lượng cuộc sống của mình. Great. Thank you. So, we have created a phrase that we use for a lot of our programming: arts better the lives of everyone. So we call a lot of our programs ABLE programs after that acronym. Thì cũng từ những cái thành công mà chúng tôi tạo ra được ở đây đó, thì một cái cụm từ nói mà chúng tôi đưa ra, người ta viết tắt là ABLE, thì cái chữ đó có nghĩa là cái nghệ thuật làm cho cái cuộc sống của mọi người tốt hơn. Thì tất cả các chương trình chúng tôi tạo ra thì chúng tôi đều gọi nó là ABLE cả, thì cái đó có nghĩa là nghệ thuật làm cho cuộc sống của mọi người tốt hơn. So this is we don't need to read this, and I can go fast through this. This is just our mission statement. The most important thing is we are a catalyst for the inclusion of individuals with special needs in all aspects of performing and visual arts education. Thì đây chính là cái sứ mệnh cũng như là cái câu tiêu đề của cái viện giáo dục nghệ thuật và nhu cầu đặc biệt của chúng tôi. Thì chúng tôi là cái người thay đổi cũng như là cái người chuyên về có nghĩa là những cái người mà chuyên hỗ trợ để đảm bảo rằng là chúng tôi có thể hòa nhập cũng như là đưa tất cả những cái người khuyết tật có thể hòa nhập được vào tất cả các mảng về nghệ thuật, có thể từ biểu diễn cho tới cái vấn đề giáo dục về nghệ thuật mà visual art. And this is, I don't need to talk about this at all. This is exactly what we just saw on the web. I'm going to go through it. Just tell them I'm going to go forward.
Dạ thì cái này cũng là một cái chương trình mà cô đã nói ban đầu rồi về tất cả các chương trình mà cô đã có trong cái trường hoặc là trong cái viện nghệ thuật này ha. So let's talk about the arts education programs that we offer for people with disabilities. Bây giờ chúng ta sẽ tập trung vào cái chương trình giáo dục nghệ thuật dành cho người khuyết tật mà chúng tôi có trực tiếp cho các em. So this is a long list of all the different programs that we offer, starting with private music lessons, one-to-one lessons on an instrument or voice or composition. Thì đây là tất cả những cái chương trình mà chúng tôi hiện bây giờ đang có cho các em khuyết tật tại viện của chúng tôi. Thì cái chương trình đầu tiên đó là những cái bài học riêng dành cho một người sinh viên học bậc thạc sĩ với một cái em khuyết tật. We also offer a music class for very young children, different classes for students between the ages of 3 and 8 years old, where they come with a caregiver or a grown-up and they sit on the floor and make music and sing and dance together. Cái lớp thứ hai đó là chúng tôi cho cái lớp âm nhạc cho các em rất là nhỏ tuổi, từ 3 tuổi cho tới 8 tuổi. Thì khi các em tới thì các em có thể ngồi đi cùng với những cái người chăm sóc của mình, hoặc là bố hoặc là mẹ hoặc là ai đó. Rồi khi mà họ tới thì chúng ta tất cả đều ngồi xoay vòng tròn ở dưới đất để chơi nhạc. We have a class called Introduction to Musical Instruments, where young children learn about all of the different instruments and get a chance to touch them and try to make sounds with them. They also study the recorder and learn how to read music. Cái lớp thứ ba đó là cái lớp giới thiệu về các dụng cụ âm nhạc. Thì các em có điều kiện để tiếp cận tất cả những cái dụng cụ âm nhạc khác nhau. Các em có thể chơi, thử, rờ, đụng và ghi âm lại một chút xíu về tất cả những cái âm nhạc này. Và các em cũng được học về cách làm thế nào để đọc những cái nốt nhạc. One of our newer programs that's very popular is a ukulele ensemble. We actually have been sending the families their own ukulele to keep, and the students learn how to play the ukulele and how to play it together in a group. Cái chương trình mới mà chúng tôi có đó là gọi là cái chương trình ukulele ensemble. Thì chúng tôi gửi cho tất cả những cái em sinh viên nào mà đăng ký thích cái chương trình này, thì chúng tôi cung cấp cho mỗi em một cái đàn ukulele để các em tự chơi ở nhà. Rồi sau đó là các em có thể tập trung lại một nhóm để cùng chơi với nhau. Our rock band ensemble, there are several groups and they play all different kinds of rock and popular music. Cái nhóm rock thì chúng tôi có rất là nhiều cái nhóm nhỏ khác nhau, và các em học ở trong những cái nhóm này chơi tất cả các loại nhạc rock. Our iPad ensemble is a chance for students to use iPads and other forms of technology to create and perform music. Cái nhóm iPad đó thì chúng tôi dạy cho tất cả các em có cái hứng thú về âm nhạc mà sử dụng cái kỹ thuật bằng iPad hoặc là những cái dụng cụ khác nhau để các em có thể biểu diễn âm nhạc cũng như là sáng tạo âm nhạc bằng những cái thiết bị này. The Inner Harmony Choral Ensemble is a singing group where the students sing together and perform songs. Cái nhóm tiếp theo đó là giúp cho các em có thể cùng hát, hòa nhạc với nhau cũng như là biểu diễn. Our bucket drumming class is one of our newer programs. We sent the families Home Depot 5-gallon paint buckets and drumsticks, and they learned with the teacher how to play them. Cái chương trình này là cái chương trình mới hơn, chơi trống bằng thùng hay bằng xô đó. Thì những cái em học sinh nào mà có sở thích thì các em đăng ký, rồi sau đó các em chúng tôi gửi cái thùng sơn 5 pound từ Costco đó, chúng tôi gửi về nhà, cũng thêm gửi những cái thanh để các em đánh trống. Rồi các em ở nhà học cùng với cái thầy cô giáo để chơi trống theo cái cách gõ trống trên những cái thùng hoặc là những cái xô này. We are developing courses in music theory and ear training to provide a more comprehensive music education to our students. Cái lớp cuối cùng đó là những cái lý thuyết âm nhạc cũng như là cái cách luyện nghe âm nhạc để chúng ta có thể giúp cho các em có những cái năng khiếu hoặc là những cái khả năng có những cái buổi đào tạo hoàn hảo hơn hoặc tổng quan hơn về âm nhạc. We have a theater program called Daytime Moon Creations, where the students
improvise and create their own scenes and scripts that they perform. Cái chương trình nhạc kịch, trong cái chương trình này thì chúng tôi giúp cho các em có thể tự tạo ra những cái màn kịch, cũng như là tạo ra những cái câu nói để tham gia, hoặc là tự sáng lập những cái mẫu kịch khác nhau mà các em thích, cũng như là muốn tạo dựng cho riêng mình. We have two adaptive dance programs that are called Step by Step, where the students learn dance and movement. Cái chương trình âm nhạc mà thích nghi đó, thì cái chương trình này gọi là Step by Step. Thì trong cái chương trình này các em sẽ học cái cách khiêu vũ cũng như là cách biểu diễn. We offer a week-long summer music day camp called Able Day Sessions. We have 2 weeks of that at the end of July every year. Ngoài ra chúng tôi cũng có tổ chức những cái chương trình trại hè âm nhạc nói chung, gọi là cái chương trình trại hè Able. Thường chúng tôi tổ chức cái nhóm này vào cuối tháng 7 trong vòng 2 tuần. We offer performances at Boston Conservatory and Berkley College of Music that have been adapted to be sensory friendly so that anyone can attend. Tất cả những cái buổi biểu diễn mà cả hai trường Berkley cũng như Conservatory mà chúng tôi có đó, thì chúng tôi cũng tổ chức theo cái cách để giúp cho các em có những cái khó khăn về cái vấn đề giác quan, các em có thể tham gia, là chúng tôi có thể giảm đi cái lượng ánh sáng hoặc lượng âm thanh, hoặc là bất cứ cái gì mà chúng tôi có thể làm để giúp cho các em có những cái khó khăn đó vẫn có thể tham gia được. We offer what we call satellite programs, which are programs that we provide at other places like Perkins School for the Blind, Concord Conservatory of Music and others. Cái chương trình chúng tôi gọi là cái chương trình satellite, đó là cái chương trình mà chúng tôi tổ chức cái buổi âm nhạc hoặc là những cái lớp học âm nhạc này từ những cái địa điểm khác nhau, ví dụ trường Perkins hoặc là cái trường Concord. We offer workshops, which are one single session educational experiences for our students. Often when we're developing a new course, we start it with a workshop. Chúng tôi cũng có rất là nhiều cái hội thảo để giúp cho các em sinh viên người ta có thể tiếp cận được, cũng như là tìm hiểu được, cũng như có thêm cái thông tin. Thì khi mà chúng tôi bắt đầu sáng lập ra hoặc là thiết kế ra một cái chương trình mới ở trường đó, thì chúng tôi bắt đầu bằng một cái hội thảo này để giới thiệu thêm cho các em sinh viên. We just finished piloting a new music technology course where the students are studying quite advanced technologies in music, and that now will be a brand new course in the fall. Chúng tôi cũng vừa mới thử nghiệm cái chương trình gọi là kỹ thuật âm nhạc. Thì cái chương trình này sử dụng tất cả những cái công cụ kỹ thuật khác nhau, khá là cao cấp một tí. Thì trong mùa thu tới thì chúng tôi sẽ đưa cái chương trình nào vào trong cái chương trình giảng dạy của các em sinh viên trong cái bằng thạc sĩ. The next course that we will pilot will be a short music history course introducing students to the development of music over time. Cái lớp mà chúng tôi sẽ thử nghiệm tiếp theo gọi là cái lớp lịch sử về âm nhạc, để giúp cho các em tìm hiểu thêm về cái việc sáng lập ra âm nhạc theo cái dòng lịch sử. So now I need to go get a video. Excuse me just one moment. That's okay. Thank you. We do what we have to do. So let me get it ready to share, which would mean coming to it here. Okay, so now we go here, because we don't want PowerPoint, we want Chrome. There we go, and then we go to present. Oops, that's the wrong thing. Hold on, we go to present. And so good at this. You master this technology, Dr. Bona. I'll just play a short bit of one of our rock band rehearsals so people can hear what that sounds like. Whoops, we went back, we went another step forward. Hang on. There it is. Ready, call it, go.
So that's an example from our rock band. I'm next going to play a short example from our chorus, and you'll see that I'm going to fast forward the video just a little bit. But first I'll let you translate. Thì cái đoạn video mà mấy anh chị vừa mới xem đó là một cái buổi biểu diễn về cái ban nhạc rock của chúng tôi. Cái tiếp theo đó thì với cái này tôi sẽ tua lại một chút xíu, thì anh chị lưu ý tí ha. Okay, so let me get this to play. So that was an example from our chorus. And then I think I have another one here. Yes. So at the end of our Able Day Session Summer Music Camp, at the end of each week, there's a final concert. This is part of the final concert from one of the weeks in 2019. Thì cái đoạn mà các anh chị vừa mới xem đó là cái đoạn âm nhạc về các em học hòa nhạc, học hát đó. Thì các em mà tham gia vào cái trại hè Apple trong mùa hè đó, thì vào mỗi cuối cái buổi trại hè đó thì các em sẽ có những cái buổi biểu diễn. Thì đây là cái đoạn video của năm 2019 mà cô sẽ cho chúng ta xem. And I'll be fast forwarding this a little bit too. Working for the man every night and day. I never lost 1 minute of sleep. Worrying about the way things might have been. Big wheel keep on turning. Proud Mary keep on burning. Rolling, rolling, rolling on the river. Lake in Memphis, pumped a lot of pain down in New Orleans, but I never saw the good side of the city till I hitched a ride on the riverboat Queen. Big wheel keep on turning, round Mary keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river. I could play that all day. That's awesome. Yeah, definitely. Đây là các em tham gia cái trại hè, các em tham gia biểu diễn vào cuối kỳ. Okay, so then I can stop the share and go back. Let me get it ready. PowerPoint. Thank you. Okay. That's awesome. And then we go escape, back to Zoom. And we share PowerPoint. Here we go. There we go. You got it. Current slide. Okay. Yeah. So next, we'll talk a little bit about the graduate programs that we offer. Bây giờ thì chúng ta sẽ nói một chút xíu về cái chương trình thạc sĩ của cái viện nghệ thuật của chúng tôi. So this is a picture of some of our graduate students who are absolutely wonderful. Đây là hình ảnh của các em sinh viên đã tốt nghiệp từ cái chương trình này, thì tất cả các em này đều rất là tuyệt vời. So we offer 2 graduate programs in music education and autism, a Master of Music in Music Education, and a graduate certificate. And classes take place in the summers and in the evenings to accommodate a working teacher's schedule. Hiện bây giờ chúng tôi có 2 cái chương trình. Một cái chương trình thứ nhất là thạc sĩ về âm nhạc trong cái giáo dục âm nhạc, cũng như là một cái bằng cấp tương tự với cái ngành thạc sĩ trong cái giáo dục âm nhạc.
thì chúng tôi hỗ trợ hai cái chương trình này chúng tôi cung cấp hai cái chương trình này trong mùa hè và trong buổi tối thôi, để có thể các em thầy cô giáo hiện bây giờ đang phải đi làm ban ngày đó có thể tham gia được. This is the list of the core autism concentration courses that we've developed for the graduate programs. Thì đây là một số cái môn học trực tiếp, môn học chính trong những cái chương trình giáo dục bằng thạc sĩ về giáo dục cũng như là tự kỷ, giáo dục âm nhạc và tự kỷ. The first course is a course more generally about special needs and the gifted child, where our students learn about the IEP process, and they also learn about aspects of special education that can really be important points of collaboration for music education. Cái lớp đầu tiên thì gọi là cái nhu cầu đặc biệt cũng như là những cái trẻ mà có năng khiếu đó, thì trong cái lớp học này các em sinh viên có thể học thêm chút xíu về cái IEP cũng như là cái quá trình phát triển IEP, cũng như là làm thế nào những cái mảng này có thể tạo dần để các thầy cô giáo người ta có cái cách để hợp tác tốt hơn giữa nhà trường với các em học sinh cũng như với gia đình. They also take a course that looks at autism spectrum disorders from multiple perspectives: psychological, physical, sociological, political, historical, really a deep study of autism spectrum disorders. Cái thứ hai nữa là giúp cho các em có cái hiểu biết sâu hơn về cái phổ tự kỷ. Các em có thể học về cái hội chứng, về y khoa, về cái giao tiếp xã hội, về tâm lý, về lịch sử, cũng như là tất cả những cái mảng rất là sâu về cái phổ tự kỷ nói chung. They take a course that looks at autism and behavioral teaching through the lens of music, and how music educators can employ behavioral teaching methods in their classrooms. Cái môn tiếp theo đó là học về tự kỷ cũng như là cái hành vi, giúp cái lớp này có thể giúp cho các em sinh viên đó có những cái kỹ năng làm thế nào để có thể hướng dẫn cho các em mắc hội chứng tự kỷ quản lý, kiểm soát được cái hành vi của mình qua âm nhạc, cũng như là những cái phương pháp giảng dạy hành vi bằng cách sử dụng âm nhạc. There are two courses that are called Practicum in Music Education and Autism, where research and current educational materials are applied to day-to-day practice in music education classrooms. Hai cái lớp tiếp theo đó gọi là Practicum 1 và 2 đó, thì trong hai cái lớp học này thì tất cả các em sinh viên có thể học thêm về những cái nghiên cứu hiện thời, cũng như là tất cả những cái ứng dụng của những cái chương trình âm nhạc trong cái vấn đề giáo dục âm nhạc nói chung cho các em. Đặc biệt. Graduate programs were first started in 2014, and they have become very successful. We have an amazing group of students that join us every year. Cái chương trình thạc sĩ này bắt đầu từ năm 2014 và chúng tôi đã có được rất là nhiều các em sinh viên rất là tuyệt vời đã tham gia cái chương trình. That's a picture of some more of our graduate students. Đây là hình ảnh của một số em sinh viên trong cái chương trình này. The third area of our work is professional development for the field. Cái mảng tiếp theo đó là cái vấn đề phát triển chuyên môn cho cái ngành âm nhạc và khuyết tật. This is a picture of some of the different activities that we do. Đây là một số cái hình ảnh của những cái hoạt động khác nhau mà chúng tôi tổ chức. So this is starting a list of some of the things we do. Every year we offer an annual conference called the Able Assembly, Arts Better the Lives of Everyone. There's that phrase again. And we did it online in 2020, online in 2021. It will be hybrid in 2022 with some in-person and some online components, April 9th and 10th. Mỗi năm thì chúng tôi đều có những cái hội nghị gọi là hội nghị Able, thì cái tiêu chí của chúng tôi vẫn là cái chữ nghệ thuật làm cho cuộc sống của mọi người tốt hơn. Thì năm 2000 cũng như 2000 năm nay và năm ngoái thì chúng tôi đều tổ chức qua mạng cả, nhưng năm tiếp theo thì chúng tôi có thể tổ chức qua cái mô hình hybrid, có thể là một số cái lớp, có thể một số cái hội thảo có thể là trực tiếp và một số thì qua mạng.
We offer study groups for teachers. These are usually funded by external funders and allow us to have multiple sessions with groups of teachers. We just completed a study group with music educators that had over 300 educators from all over the world participating in online professional development sessions that we put together. That's awesome. Cái nhóm tiếp theo đó là cái nhóm học chuyên dành cho các người đào tạo cũng như là giảng dạy về âm nhạc. Thì cái lớp gần đây đó thì chúng tôi đã đào tạo trên 300 người khác nhau, 300 cái nhà giáo dục về âm nhạc đến từ khắp nơi trên thế giới qua mạng. We do lots of different types of workshops and mini courses for school districts and arts organizations and artist organizations, again, for different aspects of how best to teach students with disabilities. Chúng tôi cũng có rất là nhiều cái hội thảo cũng như những cái khóa học ngắn nhỏ hoặc là ở trường học nè, hoặc là ở các tổ chức chuyên về nghệ thuật. Thì cái tiêu chí chính trong những cái hội thảo cũng như cái khóa học này đó là làm cho thế nào để dạy cho những cái người tiếp cận với các người khuyết tật có cái kỹ năng cũng như là có cái cách cũng như là có cái phương pháp phù hợp để có thể giúp cho các người khuyết tật tham gia học tốt hơn. My team and I do a lot of conference presentations at all different kinds of conferences, and I'm often called to do keynote presentations at conferences all over the world where we share our work. Đội ngũ của tôi cũng như tôi thường hay đi báo cáo tất cả các hội nghị khác nhau trên khắp thế giới, thì bản thân tôi cũng được mời rất là nhiều để trở thành những cái người diễn giả chính cho tất cả các hội nghị lớn ở trên khắp nước cũng như là khắp thế giới. We also consult with a lot of different school districts and arts organizations and nonprofits, again, just to help them in different aspects of this work. Chúng tôi cũng có nhiều cái tư vấn hỗ trợ cho nhà trường, hỗ trợ cho những cái tổ chức phi chính phủ, hỗ trợ cho những cái tổ chức nhóm chuyên về hội họa âm nhạc về những cái phương pháp cũng như là cái cách thức để hỗ trợ cho người khuyết tật tốt hơn. We have an online resource center that is searchable, that teachers can use to look up educational materials, lesson plans, books, articles, videos, so that they can better teach students with disabilities in any art form. Chúng tôi cũng có một cái trang mạng chuyên tài nguyên tổng hợp tất cả những cái nguồn tài nguyên khác nhau dành cho những cái người thầy cô giáo, từ cái video cho tới những cái bài báo cho tới những cái kế hoạch học tập giảng dạy, những cái kế hoạch đều đã có sẵn rồi, thì những cái người thầy cô giáo người ta có thể vào trong này. Thì cái chương trình cái trang mạng này là cái trang mạng có thể tự tìm kiếm được đó. Thì ví dụ như họ có thể gõ những cái từ khóa vô để họ có thể tìm những cái gì mà họ cần, để giúp cho họ có cái kỹ năng cũng như là những cái nguồn tài nguyên để dạy cho các em khuyết tật tốt hơn. We have a very busy blog where lots of different people share pedagogical strategies for different aspects of teaching the arts to people with disabilities. Chúng tôi cũng có cái blog là cái trang mạng để có rất là nhiều người chuyên môn, người ta có thể viết ra những cái bài chia sẻ những cái kinh nghiệm của họ trong cái vấn đề là về cái giảng dạy đó, về cái phương pháp giảng dạy cũng như cái cách thức giảng dạy cho người khuyết tật nói chung. We regularly gather different groups of people who collaborate and share best practices in this work. Chúng tôi cũng kêu gọi rất là nhiều hoặc là tổ chức rất là nhiều cái nhóm họp khác nhau để chúng tôi có thể chia sẻ tất cả những cái best practices, là những cái cách thức mà tốt nhất làm thế nào để chúng ta có thể dạy người khuyết tật. We offer levels courses, which are special graduate courses, one-shot and two-shot courses that people can take to learn about how to reach every music learner. Chúng tôi cũng tổ chức những cái lớp học ngắn hoặc là 1 lớp, 2 lớp để giúp cho các em có thể có những cái kỹ năng cũng như là cái kiến thức làm thế nào để người ta có thể dạy tất cả những cái em có cái đam mê âm nhạc ở những cái kỹ năng khác nhau hoặc là những cái trình độ khác nhau. And we have created a leadership network by convening leaders in the field from all over the world. We meet monthly and we engage in field level research and policy projects. Chúng tôi cũng có tạo ra một cái mạng lưới những người lãnh đạo, những cái người chuyên môn trong cái ngành âm nhạc trên khắp thế giới, và chúng tôi thường gặp lại họp hàng tháng để chúng tôi chia sẻ cũng như là học cũng như là trao đổi những cái kinh nghiệm trong cái vấn đề giáo dục cũng như là hỗ trợ cho người khuyết tật nói chung qua âm nhạc.
We also conduct research. Chúng tôi cũng làm rất là nhiều nghiên cứu. These are some photos of some of our research activities. Đây là một số cái nghiên cứu mà chúng tôi đã thực hiện. So in our programs, we evaluate all of our students. We use rubrics to evaluate their artistic skill development and their social and behavioral skill development. Thì trong cái chương trình của chúng tôi thì chúng tôi cũng làm rất là nhiều cái đánh giá cho các em sinh viên. Thì chúng tôi có những cái mẫu để chúng tôi đánh giá được những cái kỹ năng về nghệ thuật của các em, cũng như là đánh giá về cái khả năng hành vi cũng như là những cái giao tiếp xã hội của các em sinh viên. We also engage an external evaluator to do program evaluation on a regular basis by surveying and interviewing instructors, families, students and educators. Chúng tôi cũng làm tham gia rất là nhiều cái vấn đề đánh giá bên ngoài bằng cách là làm khảo sát cũng như là phỏng vấn cũng như là hỗ trợ từ cái người giảng dạy cho tới gia đình cho tới sinh viên. We also publish research. I do a lot of published research in various fields, including music teacher education, music education policy, arts and special education, disability studies, and music education. Thì tôi cũng có làm nghiên cứu và chúng tôi xuất bản rất là nhiều cái nghiên cứu của tôi ở tất cả các mảng khác nhau. Những cái đề tài nghiên cứu của chúng tôi có thể được đăng trên những cái ngành giáo dục về giáo viên âm nhạc, hoặc là về cái trang chính sách về giáo dục âm nhạc, hoặc là cái chương trình giáo dục đặc biệt là hội họa nói chung. The studies are sometimes interview studies or observation studies, and some of them are literature-based studies. Chúng tôi cũng có nhiều cái nghiên cứu dựa theo cái vấn đề phỏng vấn hoặc là quan sát, hoặc là tìm hiểu tất cả những cái triết lý cũng như cái văn chương cũng như là những cái những cái bài báo khác trước đây. And that is the end of this presentation in terms of telling you about our work. I'd love to answer any questions that you have. Và đó là cái phần kết thúc của chúng tôi. Thì tôi rất là mong muốn hy vọng là nó hữu ích cho các anh chị, và bây giờ tôi có thể mở ra để anh trả lời bất kỳ câu hỏi nào của anh chị. Anh chị nào có câu hỏi thì cứ mạnh dạn unmute và đặt câu hỏi đi ạ. Chị Oanh, em cũng muốn hỏi là nếu mà mình muốn ghi danh cho con nít nó học á, thì phải tốn bao nhiêu hay như thế nào? Yeah, so one of the questions that if I would like to register or enroll my child into this program, how much do I have to pay, and what is the process to enroll my child into the program? So all of this takes place, all of the information you need for that is on our website, which is, and I'll explain it, but let me put the website in the chat. That could be great. First for everyone. Thank you. I want to enroll Ben, maybe. She So loves music. Yeah, definitely. You don't just enroll your child. We have an intake process. So you apply. Mm-hmm. So what you need to do is go to the website, select the program that you're interested in. At the bottom of the page is a red button that says apply. You click that and it takes you to an online application. You fill that out and submit it. And then within 72 hours, we will be back in touch with you to follow up. And all of the tuition information is all listed on the site. And we have a very robust tuition assistance fund and a tuition assistance process, an application if you need financial aid. Thì cái chương trình này khi mà chị muốn đăng ký hoặc là các gia đình của mình muốn đăng ký đó, thì cái trang web của vừa mới bỏ ở trong ô chat đó, thì anh chị click vào cái trang web đó, có cái chữ apply, thì anh chị click vào cái chữ apply đó, nó sẽ có một cái mẫu đơn. Sau khi anh chị điền cái mẫu đơn đó thì sau khoảng chừng 72 tiếng đồng hồ thì cái đội ngũ giáo viên của cổ sẽ liên hệ với phụ huynh để đi qua một cái chương trình gọi là intake á, để tìm hiểu xem thử là khả năng của con mình ở đâu. Tất cả những cái học phí, chi phí cũng như là giá tiền người ta đều liệt kê ở trên cái trang mạng cả. Tuy nhiên ở trường của chúng tôi có một cái hệ thống mà hỗ trợ học bổng cũng rất là hữu ích cho tất cả các gia đình. Nếu có nhu cầu thì chúng tôi cũng có đơn sẵn ở trên mạng để các anh chị có thể là dựa vào đó và apply. Thì bạn Tina nhà em cũng có học ở chương trình này, cho nên là em cũng xin được học bổng rất là nhiều. Những cái anh chị nào mà có cái chương trình của DDS này nọ đó
thì có thể tận dụng cái cơ hội để xin bên DBS để người ta trả tiền cho các con tham gia cái chương trình học này. Cái chương trình này rất là hay, nếu anh chị có thể tìm hiểu thêm và đăng ký sớm. Ok, thank you. Yeah. Em muốn hỏi câu nữa nè, về cái nhà trường như dạy music thì họ ở đâu? Nhà trường dạy music ở đâu là sao chị? Là cái locate của nó ở đâu á? Oh, yeah. So my second question is regarding where the school located. We're in downtown Boston, so Yeah. at Berkley College of Music in the Back Bay. Yeah. Nó nằm ngay ở Boston đó chị, ngay trường Berkley á, ngay ở Back Bay á, gần cái Fenway á. Yeah, ở trong Boston đó. Do you have any satellite in Northeast region, like near Lynn or? If someone is interested in programming and they don't want to come to Boston, they can apply to do our program online. We're going to be continuing online, as I spoke with you about before we started. We're continuing our work online, even when we return to in-person in the fall. So that the online is a possibility. Ok, dạ thì em có hỏi xem thử là có cái chương trình nào khác mà ở những cái vùng khác hay không đó, thì cô nói là họ cái cơ hội mà hoặc là một cái chương trình mà anh chị cũng có thể nhìn và xem á, cân nhắc nếu mà anh chị không có muốn cho con mình vào trong Boston đó thì có thể là đăng ký học qua mạng để xem thử là con mình có thể học được hay không. Thì cái mặc dù là trong mùa thu khi mà trường của họ cân nhắc cái vấn đề mở trường để học trực tiếp thì cái lựa chọn học qua mạng vẫn còn tiếp tục, cho nên nếu mà anh chị nào ở xa mà muốn có nhu cầu thì cũng có thể đăng ký học thử. Vậy họ có cái chương trình học ví dụ weekend hay là weekday hay sao? Tại vì ví dụ weekday thì con em nó đi học làm sao mà học được. Yeah. So then, what day of the week you see this program could be, whether or not weekdays or weekends? On Saturdays. We cannot get the buildings to do our programs any day other than Saturdays. Tất cả các lớp học của chúng tôi đều tổ chức vào ngày thứ Bảy hết chị, bởi vì là cái đó là cái ngày duy nhất mà cái trường có thể cung cấp cho cái chương trình này để các em có thể tiếp cận được cái lớp học khác nhau. Vậy mấy giờ tới mấy giờ? And then what is the time? It depends on the program. All the programs meet at different times. We're in session from 7:30 a.m. to 5:30 p.m. on Saturday. Oh, okay. Yeah. Tùy theo chị. Tùy theo mình. Từ sáng sớm cho tới chiều tối, tùy theo các em cũng như là tùy theo cái giờ. Thì mỗi em thường học khoảng chừng 1 tiếng đồng hồ thôi à. Okay. Thank you, Joanne. Rất là hay. Yeah. Các anh chị khác coi có câu hỏi gì khác không? Cứ mạnh dạn hỏi đi ạ. Mấy anh chị khác có ai có câu hỏi gì thắc mắc không? Yeah, so maybe if you can quickly walk us through a little bit about the process in determining which students can be assigned to which students and to which level of needs that can be matched with the graduate students that can be one-on-one working with the students. Maybe if you can walk us through a little bit of that process, if possible. It's so variable and individualized, but I can explain the big pieces of it. Yeah. So a family fills out an application. All of the programs are described online. So if you have a child who is 10, you do not want to apply for a program that's ages 3 to 5. So you have to read the information about the different programs on the website. And then you select the program that you're interested in applying to. At the bottom of the page is that red apply button that you click to go to the online application. You have to fill that out and submit it. If you are interested in being considered for tuition assistance, there's a link to that on every single program page. Same thing, it takes you to an online application that you fill out and submit. Those applications go to my team. My team reviews them, makes recommendations about fit and about match. And I'll tell you the biggest issue for us, there are two.
Yeah, let me explain this first and then yeah. Thì khi câu hỏi của em đó là muốn họ hỏi cổ giải thích về cái quá trình mà chọn lựa cũng như là kết nối những cái em sinh viên bậc thạc sĩ với các em khuyết tật đó, thì làm thế nào để họ có thể lựa chọn đúng để phù hợp để họ có thể dạy con của mình. Thì cổ sẽ cung cấp cho cái câu trả lời của cổ là khá rộng một chút xíu, bởi vì mỗi em mỗi khác, nó không có giống như em nào hết, cho nên họ cân nhắc rất là nhiều qua cái quá trình là từ cái intake form đó. Sau khi phụ huynh của mình điền vào cái chữ điền cái đơn rồi ha, thì trong mỗi cái chương trình như vậy thì khi dựa vào độ tuổi của con mình cũng như nhu cầu của con mình, thì các anh chị cố gắng đọc kỹ một chút xíu để chọn một cái chương trình phù hợp. Ví dụ như con mình 3 tuổi 10 tuổi chẳng hạn, thì nên chọn cái chương trình phù hợp với các con ở độ tuổi 10 tuổi, chứ đừng có chọn cái chương trình cho các em 3 tuổi chẳng hạn ha. Rồi sau khi cái chương trình đó các anh chị nộp đơn rồi đó, thì đội ngũ của chúng tôi sẽ nghiên cứu và đưa ra một số cái đề xuất dựa theo tất cả những cái thông tin anh chị cung cấp, để xem thử là những cái người sinh viên nào có thể phù hợp dạy cho các em, cho các con của các anh chị. Rồi sau khi mà chúng tôi đã làm xong như vậy thì chúng tôi sẽ gửi thông tin cho các gia đình biết. Có hai cái khó khăn về cái vấn đề lựa chọn như thế này mà tôi có thể chia sẻ cho các anh chị. So there are two main areas that we look at for fit. One is that if you are wanting to study an instrument, you need to own the instrument. The student has to be able to practice at home. We get a lot of families who want to study an instrument and they don't own the instrument at home. And we will not start private lessons with a student who doesn't own the instrument. So that's the first thing. Cái khó khăn đầu tiên hoặc là cái tiêu chí đầu tiên đó là nếu mà các em sinh viên muốn học và chơi một cái dụng cụ âm nhạc nào đó, thì cái điều kiện tiên quyết của chúng tôi yêu cầu đó là em học sinh này phải sở hữu cái dụng cụ âm nhạc này để các em có thể học và chơi hoặc luyện tập ở nhà. Một số các em sinh viên muốn học và theo học với chúng tôi, nhưng các em không có sở hữu cái dụng cụ âm nhạc nào, thì chúng tôi có thể là không có chấp nhận các em theo cái chương trình như vậy. And the second thing is that because we are located at a college and we are not a social service agency, we're very clear in all of our published policies that we cannot accept an individual who will be injurious to themselves or injurious to others or who will damage property. So if that's an issue, we cannot accept the student. And if an incident takes place, the student will be immediately dismissed. Cái điều kiện thứ hai nữa đó là vì tất cả những cái chương trình này của chúng tôi đều được sử dụng, đều được giảng dạy ở trường đại học cả, cho nên cái quyết định cái tiêu chí trong tất cả những cái chính sách của chúng tôi đó là tất cả các em sinh viên tham gia cái chương trình của tôi đều không được có những cái hành vi ví dụ như là tự làm tổn thương mình, hoặc tự làm tổn thương người khác, hoặc là làm tiêu hủy tất cả những cái dụng cụ ở trong trường học chẳng hạn. Thì nếu mà trong quá trình các em làm đánh giá cũng như là tham gia chương trình học, các em không có gì thì thôi, nhưng nếu mà các em có những cái hành vi như vậy xảy ra ngay tại trường, thì chúng tôi sẽ buộc phải cho các em về, cũng như là không chấp nhận các em vào cái chương trình tiếp tục được. Thì cái đó là cái tiêu chí của chương trình của chúng tôi. It's our responsibility to keep everybody safe. So that's the reason for that. Otherwise, we work with the families once they've filled out an application. Say they fill out an application for one particular program, but my team thinks another program might be better. That's part of the conversation. So once my team reviews the application, they give me all of their information and I reach out directly to the family and we schedule a phone meeting to discuss the application. Thì trách nhiệm của chúng tôi là giữ an toàn cho tất cả mọi người, cho cả các em học sinh, gia đình cũng như là đội ngũ giáo viên của chúng tôi. Thì cái đó là vì như vậy cho nên chúng tôi phải có cái quy định như chúng tôi đã trao đổi. Thì sau khi mà chúng tôi xem xét cũng như là đội ngũ chúng tôi cân nhắc về tất cả những cái đơn mà anh chị điền vào rồi đó, thì ví dụ như anh chị đăng ký một cái chương trình khác, nhưng mà đội ngũ chúng tôi dựa theo những cái thông tin anh chị cung cấp nghĩ rằng là cái chương trình khác có thể phù hợp hơn, thì họ sẽ đưa toàn bộ cái giấy tờ đó qua cho tôi, và tôi chính là người sẽ gọi điện thoại cho phụ huynh để có thể trao đổi cụ thể hơn, xem thử là cái chương trình mà chúng tôi đề xuất mà phụ huynh có thích hay không, cũng như là có muốn đăng ký tiếp tục cho các con theo cái chương trình đó hay không. What I can say is the best thing about the two best things about
our programs are, first of all, the teachers, and I know you can attest to this because you've met several of them. Our staff are amazing, really incredible individuals. Yeah. And that really shows. And then the other is something that a new mom said to me back in 2019, at the beginning of the semester. I was coming into the building and she said, there's so much love here. And that's really, that's what my team does. They create that atmosphere. Yeah. Thì cái mảng tiếp theo đó là chính phụ huynh của mình cũng có thể đánh giá được tất cả những cái người thầy cô giáo tại trường. Thì như cô có trao đổi là tự là em cũng đã tiếp cận rất là nhiều cái người thầy cô giáo đã dạy cho Tini ở trường và dạy những cái trẻ em khác mà em có thể gặp được ở đó. Thì tất cả những cái em sinh viên ở đây cũng như là thầy cô giáo ở đây, người ta có một cái niềm đam mê và có một cái tinh thần rất là phấn khởi, hoặc là họ luôn tạo cho một cái môi trường rất là phù hợp cũng như là rất là nhẹ nhàng cho các em khuyết tật để có thể tham gia học. Thì có một cái người phụ huynh mới trong năm 2019, cô này mới tham gia cho con học thôi, thì cô trao đổi với tôi khi tôi tới đó, thì cô nói là tôi cảm thấy là tất cả cái môi trường ở đây tôi cảm thấy được yêu thương rất là nhiều, cái tình yêu cái tình thương của mọi người rất là lớn. Thì đó cũng chỉ là một cái niềm tự hào của tôi về tất cả những cái em sinh viên đang tham gia giảng dạy cho các em khuyết tật tại cái chương trình này. Yeah, definitely. It's awesome. It's great. By the way, I've just been emailing with Jessica, who I know you got No way. She's doing really well. She got a degree in music therapy and she's looking for internships and asked me for references. And I said, absolutely. Definitely. Say hi to her, please. She lives in Florida. She recently got married. She's doing very well. Oh, Tiny would miss her. Tell her that Tiny please. Yeah, I will let her know. Yeah. Thì cô Jessica là một trong những cái người một cô giáo dạy Tini cũng khá là lâu đó. Thì cổ vừa mới chuyển về Florida ở, thì cổ vừa mới tốt nghiệp thì muốn cô tiến sĩ gửi thư giới thiệu cho cổ đó. Thì em cũng có nói là gửi lời thăm, bởi vì Tini có cái kết nối với cái cô giáo này rất là nhiều á. Yeah, thank you. Please say hi to her. Yeah, we miss her. All the teachers. Yeah. Any other questions? Anything else I can talk about? Yeah, mấy anh chị khác, anh chị nào có câu hỏi nào khác nữa hay không ạ? Thì cứ mạnh dạn, còn nếu mà không thì có thể là mình cho cô nghỉ sớm. Có ai có câu hỏi gì không? Cứ mạnh dạn đi ạ. Em có câu hỏi nữa nè. Ok. Tại vì Bình nó có equipment cái piano ở nhà. Tại vì em muốn có ví dụ thầy cô ở đó có tới nhà dạy được không, hay là chỉ có tới trường được thôi? Okay. So my other question is that I do own a piano at home. So my question could be whether or not you think that your students might be able to come and offer the lesson in the home. No, we can only because of liability, we have to do it at Berkley. Dạ, nhiều cái lý do khác nhau về liability đó chị, cho nên là chúng tôi bắt buộc phải dạy cho giáo viên dạy tại trường và các em phải vào trường, chứ không có chịu cái trách nhiệm khi mà các em tới nhà phụ huynh đó. Okay. Dạ, cái đó thì phải tư thôi, chứ còn qua trung tâm của cô thì có. We get those requests all the time, but we can't do that. I know. I know. Dạ, câu hỏi nhiều phụ huynh có nhu cầu đó lắm, nhưng mà chúng tôi không thể nào thực hiện được. Dạ. Good to know. I know. It's hard. Mấy anh chị Xuân hoặc là anh Thanh cho các con nhỏ đó, anh chị có câu hỏi gì không chị Phương? Hạnh? Chị Oanh, nếu mà mình apply cho con nó vô học vậy á, nếu mà nó có DDS á, có thể apply vô đó được không hay như thế nào? Dạ được chị, DDS nó có thể trả tiền đó, cái chương trình mà chị đang có đó là họ có thể trả cái số tiền này. Dạ. Thì nếu mà trường hợp chị có cần giúp về cái nộp đơn thì reach out, em có thể hỗ trợ cho chị trong cái vấn đề nhận đơn. Cảm ơn chị Oanh. Kỳ trước về IEP mới xong đây. Xong. Yeah, so I did also mention in terms of some family do have some DDS kind of program, like funding. They might be able to tap in that DDS flexible funding so that they can pay. And then a few of them, we have many families do that, but we also have a lot of tuition assistance funding, and we're happy to spend it. I love spending other people's money. I know, right?
Of course, yeah. We just need students to enroll, right? Yeah. This. So if someone qualifies on that form, we will find a way to help them. Yeah. Thì nếu mà anh chị xin được DDS thì tốt, mà không xin được thì ở trường của chúng tôi cũng có rất là nhiều cái nguồn tài chính khác nhau để hỗ trợ cho các anh chị. Cái vấn đề là tôi rất là thích chi tiền của người khác, cho nên là anh chị nào có nhu cầu mà thì cứ trao đổi thêm với chúng tôi thì chúng tôi hỗ trợ. Dạ. Muốn hỏi câu nữa là một khóa là mấy tháng? So how long is one semester? So we go on a semester by semester basis, and there are 3 semesters every year. The fall semester is 12 weeks, the spring semester is 12 weeks, and the summer semester is 6 weeks. Thì chúng tôi có 3 mùa, mùa thu, mùa xuân và mùa hè. Thì mùa thu với mùa xuân thì cái lớp học kéo dài 12 tuần, mùa hè thì lớp học kéo dài 6 tuần. Vậy là chỉ có mỗi ngày thứ Bảy thôi. Đúng rồi, yeah. Only Saturday, right? Only Saturdays. Yeah, đúng rồi chị. Vậy là mỗi thứ Bảy là 1 tiếng hả? Hay là từ... Yeah, only 1 hour per child, correct? If it's private lessons, it's 1 hour. Some of the programs are 45 minutes. It depends on the program. Yeah, tùy theo chương trình. Nếu mà học nhạc thì thường là 1 tiếng, còn cái chương trình học kịch này nọ thì chỉ có 45 phút thôi. Ủa chị Oanh, em vô trễ em mới nghe cái chương trình này, mình đem con học ở đâu chị? Học ở Berkley chị, ở Boston đó, là chương trình âm nhạc. Yeah. Thì chị phải vào mạng để đăng ký. Vào mạng để đăng ký, vậy em vào cái mạng nào em đăng ký? Thì trong cái ô chat, trong cái ô chat đó chị. Okay. Ô chat. Dạ, để gửi cho chị cái đường link khác là trong gửi lại cho chị cái đường link trong ô chat ha. Chị mở trong cái ô chat trong đường link đó, thì trên đó nó sẽ có cái phần apply để chị vào, chị nộp đơn nhận xin. Yeah. Chị send cho em cái trong trỏng nó có cái form hả? Rồi mình fill out vô hả chị? Đúng rồi. Dạ, em có ghi ở trong ô chat rồi đó chị coi lại ha. Ô chat, vậy chị gửi cho em cái link đó nha. Hình như em không có thấy. Ok, rồi chị có đọc ô chat được không? Yeah. Các anh chị khác có ai có câu hỏi nào khác nữa không? Thì dạ. Ô chat. Dạ em nếu mà anh chị không có câu hỏi thì em có thể tạm dừng để cho cô nghỉ, thì không biết là mấy anh chị thấy thế nào ạ? Anyone? Any last question? Okay. Chị Oanh, em có câu hỏi nữa nè. Họ có dạy piano, violin hay là cello hay là đủ thứ music hả? All the equipment hay là chữ như thế nào? Yeah, so my other question is whether or not you teach all different kind of equipment, from piano to cello to everything. Violin. Yeah, tất cả mọi dụng cụ. We teach it all. Yeah, tất cả các dụng cụ chị, chúng tôi dạy hết. Ok. Con em nó thích piano lắm á chị. Vậy hả? Đăng ký đi học đi. Yeah, my child also love piano. My son. Mà nó giờ nó đâu chịu ngồi im đâu mà nó học chị. Yeah, so the challenge for my son is that he loves piano, but he never sits still. So I wonder how we can teach him to study and play piano. If they in group, start with very short lessons and a lot of breaks. Chúng tôi sẽ bắt đầu bằng những cái lớp học rất là ngắn, có nghĩa là không có kéo dài 1 tiếng mà chỉ kéo dài khoảng chừng một vài phút thôi, rồi tăng dần thời gian lên, được nghỉ rất là nhiều. Thì đó là cái cách mà chúng tôi có thể bắt đầu để dạy cho con. Yeah, cứ đăng ký thôi. Em nào thích âm nhạc thì cứ tranh thủ. Tuition bao nhiêu nhờ chị nhỉ? Mình quên mất. Chị coi trên mạng đấy chị. Chị coi trên mạng đấy. Dạ, toàn bộ trên mạng hết. Dạ. Ngày nào mình đăng ký, ngày nào bắt đầu học vậy chị? Is there the open enrollment at all, Dr. Bernard? Or you can apply now for summertime, or so the summertime has already started, so it's too late for the summer. If you apply now, we'll consider you for the fall. Okay. Thì cái chương trình mùa hè thì đã xong rồi. Bây giờ nếu mà muốn đăng ký từ bây giờ thì người ta sẽ cân nhắc để sắp xếp cho các con vào mùa thu. Ủa sao? Phải chi mình biết chuyện sớm mình vô mùa hè. Thì giờ chị đăng ký thôi, khi đăng ký cho mùa thu cũng được, đâu có sao đâu. Yeah, they wish that you would know earlier on so that they can register for summer. I say it's not too late.
register now for the fall instead. In fact, we have a long waiting list that develops, so the sooner they register, the better. Yeah, đăng ký càng sớm càng tốt bởi vì là rất là nhiều các em sinh viên. It's not register, it's apply. Yeah, it's apply. Yes, that's right. Phải nộp đơn để đăng ký chứ không phải là đơn. Để họ phải đi qua cái quá trình intake á. Yeah. Great. Awesome. Thank you so much, Dr. Bonner. It's a great pleasure. This was a joy to do it. I love the questions and I'm delighted. And I hope that if you're interested, you will apply and we will find a good music program for your child. Yeah. Thì em cảm ơn cổ và nếu anh chị hy vọng là anh chị cảm thấy cái chương trình tối hôm nay rất là hữu ích và anh chị muốn đăng ký cho các con thì nên đăng ký sớm cho các con ha. Yeah. Absolutely. Yeah. Thank you so much, Dr. Bonner. It's awesome, and definitely we will stay in touch. If in case that some family might need some support in terms of completing the applications, and I will be happy to facilitate that, and then we can continue the conversation. So thank you again. Please say hi to all my teachers, on Tiny teachers, and my teachers, and your staff too. So really appreciate. We miss them so much. My pleasure. Thank you. Yeah, all thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Yep. You take care.